Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm bánh quy. Đúng rồi đấy, các bạn không nghe nhầm đâu, bánh quy. Và đây cũng là món bánh được rất nhiều bạn, rất ở đây tức là 4 người lận, đã yêu cầu mình làm lận đó. Trời ơi, và mặc dù là một cái đứa rất là ghét ăn bánh quy cơ mà, trời ơi, làm sao ai có thể nỡ từ chối được một cái hộp bánh quy xinh xắn và dễ thương như thế này á chứ. Xong rồi ăn nó cũng ngon cơ, ăn đúng kiểu tan chảy trong miệng nhá. Đó, thế hãy đắm chìm trong sự dễ thương và cùng làm bánh với Nam nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ làm một mẻ bột chung, một bẻ bột bánh quy chung trước. Thì bước đầu tiên sẽ là đánh bông 200g bơ ở nhiệt độ phòng. Nhớ là bơ này phải ở nhiệt độ phòng nhá. Vì hôm nay chúng ta làm là bánh quy tạo hình ấy, thế nên cái việc bơ ở nhiệt độ phòng nó rất là quan trọng. Vì khi mà có bơ ở nhiệt độ phòng thì nó sẽ giúp cho một là cái độ tan chảy của bánh quy này, hai là cái độ mà nó chảy ra khi mà chúng ta nướng lên ấy. Hồi trước thì mình cũng rất là lười, thế nên mình luôn luôn dùng bơ đã đun chảy ấy, thì đỡ phải chờ cho nó kiểu mềm mềm ở nhiệt độ phòng á. Cơ mà cuối cùng thì nó lại chuyển biến từ một cái cục nhỏ bé xinh xinh, nó lại thành ra một cái thứ còn to hơn cả cái bụng mỡ của bạn. Nghe sợ nhở? Các bạn hoàn toàn có thể dùng đánh bằng tay cũng được, cơ mà đánh bằng máy thì nhanh hơn đó. Và trong công thức bánh quy ngày hôm nay thì chúng ta sẽ chỉ sử dụng lòng trắng trứng thôi. Vì nếu dùng trứng cả quả, tức là dùng thêm cả lòng đỏ ấy, thì cái kết cấu bánh cuối cùng nó sẽ không được vững chắc lắm và nó cũng cảm giác hơi bờ bờ nữa. Và đấy là cái kiểu bánh quy mình ghét nhất luôn ạ. Nhớ chia bột ra làm 3 lần rồi đổ dần dần từng loại một vào nhá. Không thì nếu mà không thì nó bay tung tóe lên mặt đó. Công thức ngày hôm nay mà mình sử dụng là của Emma Guti, là một YouTuber nướng bánh người nước ngoài ấy, mà kiểu cái công thức ấy nhìn xinh vãi, kiểu cái ảnh thumbnail ấy nó là một cái hộp bánh quy nhìn xinh khủng khiếp luôn. Thế là kiểu bất chấp tất cả đi làm luôn, kể cả mình có ghét bánh quy đến mức nào ấy chăng nữa mình cũng phải bấm vào để mà xem như nào. Và cũng như chị ấy đã giải thích, chắc là chị, trong công thức đấy thì kiểu cái khi mà thợ làm bánh chuyên nghiệp ấy thì họ sẽ thường làm một cái mẻ bột đầu tiên, tức là một mẻ bột chung cho tất cả các mẻ khác. Sau đó thì họ sẽ chia ra làm các phần nhỏ để mà có thể tạo được thành nhiều hình ấy. Thì sau đó các phần nhỏ đấy thì sẽ cho thêm bột các thứ để tạo ra vừa nhiều hình, vừa nhiều vị, vừa nhiều màu luôn. Thì như thế sẽ nhanh hơn và tiện hơn rất là nhiều. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm 4 vị chính. Một là vị bánh quế, hai là vị bánh sô cô la, ba là vị bánh bơ và 4 là vị con gấu. Đầu tiên, trong một cái âu thì chúng ta sẽ cho 1/4 cái bột vào trước. Chúng ta sẽ làm vị kiểu bánh quy gừng trước. Thế nên chúng ta sẽ cho bột gừng này, bột quế và một xíu bột chocolate để cho cái vị quế nó không bị quá mạnh ấy. Mình là một đứa cực kỳ ghét ăn bánh quy luôn. Khi mà ăn bánh quy thì luôn cái cảm giác nó kiểu bở bở, xong nó vụn vụn mà nó còn khô nữa ấy. Ăn chả có gì ngon cả, mà kiểu sau Tết nào cũng bị mời ăn bánh quy hoài ạ. Ghét vãi. Xong rồi đến lúc làm được cái bánh quy này thì lại như kiểu bị nghiệp bánh quy quật ấy, kiểu thích quá mức luôn, kiểu ăn kiểu tan trong chảy trong miệng, thích quá ấy. Thế là cuối cùng hôm nay vừa đặt một quyển sách về bánh quy. Trời ơi, 300.000 lận đấy, 300.000 lận đấy. Sau khi mà chúng ta đã trộn bột xong thì chúng ta sẽ cán mỏng nó ra, và nhớ là phải lót giấy nến nhá, không thì nó dính lắm á. Độ mỏng phù hợp nhất thì chắc là từ khoảng 5mm cho đến khoảng 1cm. Cơ mà mình nói thế thì mình cũng có đo đâu, cơ mà kiểu cảm giác sao cho nó kiểu vừa tay thì chắc là ok ạ. Và nhớ tán cho nó đều đều một xíu nhá, đừng cho cái kiểu tình trạng ở bên trong thì dày xong bên ngoài thì mỏng. Mọi người cũng có thể gói nó thành một hình vuông ấy, thì sau đó cán nó ra trong một cái giấy kiểu bọc thực phẩm ấy thì cũng ok. Và nhớ là sau khi đã ấy xong thì chúng ta sẽ để ở tủ mát trong tầm 30 phút cho nó đông lại nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ làm vị bánh quy vàng cơ bản thôi. Thế nên vị này thì chúng ta chỉ cần trộn thêm bột mì vào là ok. Ban đầu thì mình cũng dùng cái spatula để trộn ấy, cơ mà cuối cùng nhận ra thì trộn bằng tay nó nhanh hơn đấy, xong còn kiểu còn khoe được tay nữa, một công đôi việc luôn. Và luôn luôn nhớ là sau mỗi bước trộn thì chúng ta sẽ phải cán mỏng bột ra. Sau đó thì để bột nghỉ ít nhất trong tầm 30 phút nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ làm vị sô-cô-la. Thì sô-cô-la mà, chúng ta sẽ cho bột cacao vào. Và theo bản thân mình thấy thì đây là cái vị ngon nhất luôn ấy. Vì kiểu chúng ta cho bột cacao vào ấy, thế nên nó tạo một cái vị đắng cho bánh quy. Mà cái bánh quy này thì cũng không ngọt quá mức nữa, thế nên ăn nó ngon cực, kiểu tan chảy trong miệng như một miếng sô-cô-la ấy. Và nhớ là mọi người đang coi tôi là bánh quy chứ không phải coi mỗi tay của tôi đâu nha. Tôi biết đó, đừng để tôi bắt quả tang nha. Và cho phần bánh cuối cùng thì chúng ta sẽ dùng luôn cái phần bột đầu tiên, không thêm thắt gì cả.
sẽ cho vào một cái túi bắt kem, và mình khuyến khích mọi người nên dùng một cái đuôi bắt kem nó to to ấy, thì lúc mà phọt phọt ra thì nó sẽ dễ hơn. Thật ra ấy thì cái này nó hơi thất bại một xíu. Đừng cố tạo hình là một cái gì, cứ bắt một hình sao dễ đơn giản thì nó ấy hơn. Thì mình cũng không lường được trước là khi mà mình nướng cái này lên thì nó lẫn chảy về bếp. Buồn vãi, mà cái này thật sự ngon nhất luôn ấy. Kiểu khi mà mình nướng lên nó cũng mềm mà nó tan chảy nhất luôn ấy, kiểu ăn rõ vị bơ nhất luôn. Tiếc mỗi tội là nó không giữ được hình dáng đẹp như này. Và đây là mẻ bột đầu tiên sau khi mà đã đông cứng. Thì đáng lẽ là bánh quy gừng ấy, thế nên đáng lẽ phải cắt cái hình thằng người bánh quy gừng. Cơ mà mình thì không có cái khuôn đấy, thế nên mình đã xài cái khuôn gấu ấy luôn. Nhìn cũng xinh mà ha. Mỗi tội lúc đầu mình bị cắt sai cách. Đáng lẽ là phải ấn cái mặt thằng gấu xuống trước, sau đó thì ấn cái khuôn ở ngoài thì mới có thể là cắt ra nhìn đẹp đẹp ấy. Đây là sau khi xem lại cái video của ông Dino mới nhận ra đấy. Trời ơi, nhục quá. May mà cuối cùng thì nó vẫn thành công được một xíu. Đây này, mình chỉ lại cho cái cách làm đúng nhá. Đầu tiên là chúng ta sẽ ấn cái mặt bánh gấu xuống trước. Sau đó thì ấn cái khuôn gấu ở ngoài vào và nhấc cái khuôn mặt bánh gấu lên. Đó thì đẩy ra chỉ có một cái bánh gấu ấy thôi thì nó sẽ dễ hơn. Cuối cùng thì mình nhận ra cái màu bánh quy gừng này nó hơi xỉn xỉn ý. Thế nên mình quyết định chỉ làm mỗi 4 cái bánh quy gừng này thôi. Sau đó thì mình đã đem nốt cái phần bánh thừa còn lại, mình cho thêm bột phật màu đỏ vào và nó ta thành màu red velvet đấy. Thế nên ra được mấy con gấu đỏ đỏ lúc đầu á. Cho phần bánh quy bơ thì chúng ta sẽ cần 4 vòng tròn nhá. Thì chúng ta sẽ có 2 vòng tròn có cái hình sao khoét giữa ở đây và 2 vòng tròn ở dưới để làm cái đáy. Thì sau cùng chúng ta sẽ đổ mứt dâu vào, thì cái mứt dâu nó sẽ lấp cái phần sao ấy thì nhìn nó sẽ đẹp. Phần bánh sô cô la thì lúc đầu mình cũng định làm cái vòng tròn, cơ mà cảm giác nó hơi xấu quá, thế nên mình đã chuyển sang hình vuông. Và sau đó thì mình sẽ cắt ra làm các phần bằng nhau kiểu hình vuông nó nhỏ nhỏ ấy. Và sau đó thì chèn thêm một cái hình trái tim ở trên thì nhìn nó như một cái quân bài ấy, nhìn nó cũng khá là xinh. Thì phần này chúng ta sẽ nướng lên và sau đó thì dưới thêm sô cô la lên thì nhìn nó sẽ chuyên nghiệp như kiểu bánh quy chuyên nghiệp luôn. Và nhớ là tất cả các loại bánh quy khi mà chúng ta sau khi đã cắt thì phải để cho bánh quy nghỉ trong vòng 1 tiếng nhá. Và bây giờ thì mình sẽ bày cho mọi người cách làm lò nướng tự chế nhé. Thì trong một cái nồi hoặc chảo chúng ta sẽ bỏ muối vào và sau đó thì đun ở nhiệt độ lửa trung bình thấp trong vòng 10 phút. Thì muối sẽ có tác dụng giúp cho khi mà chúng ta đun lâu chúng ta không bị kiểu làm cháy nồi ấy. Còn khi mà chúng ta cho vào và đậy nắp vào thì nhiệt độ nó sẽ mãi bị giữ ở trong cái nồi này ấy, và nó sẽ làm chín bánh quy. Bánh quy sẽ được nướng ở trong cái lò này trong vòng từ 17 đến 19 phút. Và khi mà mới lấy ra thì bánh quy có thể hơi mềm mềm, kiểu cảm giác chưa chín ấy. Cơ mà cứ để nó nguội trên cái giá là nguội thì nó sẽ tự động cứng lại thôi. Đừng lo nhá, từ 17 đến 19 phút là thời điểm nướng hoàn hảo nhé. Cái lò tự chế này thì hôm trước mình cũng đã thử nướng bánh gato rồi. Cơ mà bánh gato thì vẫn hơi khó một xíu, vì kiểu những gato gồng Hồng Kông các thứ ấy, thì nó đòi hỏi một cái nhiệt độ ổn định hơn. Theo mình nghĩ cái lò tự chế này thì chỉ nướng được những loại như kiểu bánh quy này thôi, vì kiểu nó chỉ cần nở vào nhiệt độ ấy. Và đây là cái bánh quy lúc ấy mà mình bảo là mình trộn thêm bột màu đỏ ấy. Cuối cùng nhìn nó lại xinh nhất luôn ấy, vì kiểu màu nó nổi bật ấy, xong rồi họa tiết nó cũng được sắc nét nữa. À đấy, nói đến sắc nét mới nhớ, nếu mà trong lúc mà mọi người ấn cái khuôn bánh quy vào mà họa tiết lúc mà nó đẩy ra không được sắc nét lắm thì có thể là do cái bột của bạn mềm quá nhá. Thì hãy để vào trong cái tủ mát tầm từ khoảng 30 phút đến 1 tiếng thì nó sẽ cứng lại, thì cái họa tiết nó sẽ sắc nét lại thôi. Và tên đây là thành phẩm cuối cùng nè, xinh quá. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiến hành trang trí cho từng cái bánh nha. Thì đầu tiên là cho cái bánh bơ vàng. Đầu tiên chúng ta sẽ cho một xíu mứt dâu vào. Sau đó thì gắn cái phần bánh ngôi sao lên, và nhớ gắn nhẹ tay thôi, đừng quên làm gãy như thế kia nha. Gãy như thế kia thì vẫn giấu được thôi cơ mà, nó hơi xấu ấy, thế nhẹ tay như này nha. Nhẹ nhàng thôi. Đó, thế là đẹp nha. Tiếp đến thì chúng ta sẽ trang trí phần bánh quy sô-cô-la. Thì cái này cũng đơn giản lắm, chỉ cần trang trí bằng một chiếu sô-cô-la tan chảy. Sau đó thì bỏ vào một cái túi bắt kem ấy, và để một cái đầu nó nhỏ nhỏ là được. Nhìn cái bánh này cũng chuyên nghiệp nhất luôn ấy, kiểu cảm giác nó như là một cái bánh mà bất kỳ một cái hộp bánh quy nào cũng sẽ có ấy. Và bởi vì mình quá thừa sô-cô-la, thế nên mình cũng rắc lên luôn mấy cái họa tiết hình hoa này nha. Có một cái mình rút ra được sau khi mà mình đã làm cái hộp này là đừng có nên tham lam quá mấy cái họa tiết to.
làm mấy cái họa tiết bé bé như kiểu mấy cái hoa này này thì nó kiểu nhỏ nhỏ xinh xinh ấy, nó cũng lắp được vào nhiều chỗ trống hơn. Và bây giờ là chúng ta sẽ cho bánh quy vào một cái hộp thật xinh thôi. Ở bước này thì mọi người có thể cho theo cảm tính cũng được, cơ mà mình khuyên chân thành là hãy lên Pinterest ấy, và sau đó thì hãy tìm những cái hộp bánh quy xinh nhất, thì kiểu họ làm mẫu như thế nào ấy thì mình có thể làm bắt chước theo một số chi tiết của họ, thì nó sẽ xinh hơn rất là nhiều nha, so với việc cứ vứt bừa vào. Cái bánh ngôi sao nó chiếm chỗ khủng khiếp luôn ấy, cơ mà kiểu nhìn nó cũng to đẹp ấy, thế nên nó như kiểu cái tâm điểm của cái hộp bánh luôn. Mỗi tội nó chiếm chỗ của mấy con gấu, thế nên mấy con gấu phải đứng đó, tội nghiệp mấy con gấu vãi. Đó, như mình đã chia sẻ thì mấy cái họa tiết nhỏ nhỏ xinh xinh thế này nó sẽ giúp cho cái hộp nhìn nó đầy đặn hơn ấy, kiểu không có một khoảng trống nào cả, và nhìn nó kiểu thỏa mãn ấy. Và tada, đây là thành quả cuối cùng nè. Hãy cùng đắm chìm trong sự dễ thương đi, vì nó quá là xứng đáng mà. Và vị của nó thì cũng thực sự ngon luôn ấy. Kiểu khi mà bánh nóng thì nó sẽ hơi mềm mềm, kiểu thơm mùi bơ. Nhưng mà khi nó nguội đi thì nó vẫn tan trong miệng, mà kiểu nó ăn rõ cảm nhận được cái miếng bơ ấy, thế nên nó ngon lắm. Cuối cùng thì hãy tưởng tượng đây là đầu của ông gấu. Này thì cả khỉa nhiều. Và đối với một món ăn đã dễ thương như thế này thì câu châm ngôn có phải dễ thương như thế nha. Mình thường hay bị khó xử trước sự dễ thương ấy, thế nên mình thấy luôn bị gặp một vấn đề rất là to lớn trong việc mình phải ngắm nhìn mình mỗi ngày. Trời ơi, hay quá. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tới tận đây. Nếu như mọi người thấy video này hay và thú vị thì hãy ấn đăng ký cho kênh và like video này nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.